mà sân ní engine not cranking at all bên đây ta cho tới ngạt mỏng nhưng bác sao bàn ta đã bị cho cho tới vĩnh cửa lột bên đây ta bị ọt che mỏng ọt che hói cứ ngạt tiệt bờ lẹ khăn khác cho tới ai để ô chắc bàn thái vía ọt che được kia chẳng là khăn bám nắng vì không vì ai tại tông cho mùi nắng ca bật lọc bên đây là ca bật lọc ta bây giờ bọt trí thì có của bao là vì nắng Việt ở chờ đón nâng từ đề thì nhưng ai bác sau bán bà tay ở chờ đón từ đề thì là khăn bám nắng nhưng ai thưa ca chăm start được luôn ấy ở thì dân đang thay relay bỏ starter đêm rồi nó mùi nè nhưng ở giờ relay thưa ca thì dân chăm starter đây cho mùi nâng một phí nó không relay nâng xẹp vì nước phương viên nâng được tự động đế hay xem mà sân bàn thầm đà tại bám nắng không là khăn để dân bác sau on chăm mà hói còn để dân phong sai tới cứ bị chèm